Google Translate English to Vietnamese can make you sound really, really weird. Bạn có muốn xem phim vào tuần tới không? Anh xài Google Dịch đúng không? Đúng rồi, sao em biết? Tại vì nghe không có tự nhiên gì hết trơn. Rồi, thì anh phải nói sao? Tuần sau đi coi phim không em? Okay, so this is when you're inviting somebody to do something with you. The structure you should use is... Khi nào làm cái gì đó không em? Okay, so the time, when, then the verb, what you want to do, không, the question, pronoun at the end. Dạ đúng rồi. Nice. So, do you want to go running this afternoon? Chiều nay đi chạy bộ không em? Do you want to go for a smoothie tonight? Tối nay đi uống sinh tố không em? Nice. That's a more natural structure to invite somebody to do something. So be careful around Google Translate because